Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Gần đây, những người hâm mộ trung thành của tuyệt thế Đường Môn hẳn đã cảm nhận được những cơn gió thay đổi khi bộ phim bắt đầu rẽ sang những hướng đi khác biệt đầy táo bạo so với nguyên tác. Và trailer tập 99 vừa tung ra đã thực sự thổi bùng lên ngọn lửa tranh luận sôi nổi trong cộng đồng fan xứ Trung, hứa hẹn một tập phim đầy kịch tính. Trong tập này, Tu La Thần giáng lâm xuống khảo nghiệm càn khôn vấn tình cốc, một trong hai người Vương Đông Nhi và Vương Thu Nhi phải hy sinh. Hoắc Vũ Hạo cũng rơi vào tình thế cận kề tử vong khi đối mặt với La Sát Thần Bỉ Bỉ Đông. Chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo? Sự thay đổi này mang ý nghĩa gì? Nếu trí tò mò đang réo gọi, hãy cùng mình vén màn bí ẩn ngay bây giờ nhé! Ở trong tập trước, Đường Tam đã xuất hiện và hóa giải thù hận trong lòng Hoắc Vũ Hạo. Vương Thu Nhi đã nói ra sự thật về thân thế của bản thân và sẵn sàng quyết đấu để giành được tình yêu của Hoắc Vũ Hạo. Về phía Vương Đông Nhi, cô nàng cũng không tỏ ra yếu thế mà cũng đồng ý tham chiến để bảo vệ tình yêu của mình. Sang đến tập 99, mở đầu tập phim, bầu không khí căng như dây đàn, trên đỉnh núi băng giá, nơi tuyết phủ trắng xóa và vực sâu vạn trượng trực chờ nuốt chửng, Vương Đông Nhi và Vương Thu Nhi lao vào cuộc chiến sinh tử cuối cùng trong khảo nghiệm thứ 3. Không còn đường lui, không còn lối thoát, chỉ có chiến thắng thử thách của ái thần mới là con đường sống duy nhất. Lần này không còn sự do dự, cả hai đều tung hết sức lực. Vương Thu Nhi với Kim Long thị huyết được phóng thích, quyết một trận sống mái với tình địch. Ngay sau đó, một hình ảnh đầy ám ảnh cắt ngang màn xương. Tu La Ma kiếm, thanh kiếm nhuốm màu huyết sắc từ từ hiện ra và một bàn tay quen thuộc nắm lấy chuôi kiếm. Cảnh này đã từng xuất hiện trong phần 1 và chủ nhân của bàn tay kia không ai thích hợp hơn Tu La Thần Đường Tam, đúng không các bạn? Trong khi đó, ở một diễn biến khác, Hoắc Vũ Hạo đang phải đơn độc chống chọi với vô số quái vật trong một khung cảnh ngập tràn tử khí. Đây có lẽ là thử thách thứ 3 ái thần dành cho hắn, nhưng nó lại gợi lên một ký ức kinh hoàng. Các bạn còn nhớ đóa hoa tím ma mị trong hồn kỹ của La Sát Thần Bỉ Bỉ Đông ở trận chiến song thần chứ? Giờ đây, nó lại xuất hiện trong khảo nghiệm của ái thần. Chẳng lẽ định mệnh trớ trêu lại buộc Hoắc Vũ Hạo phải đối đầu trực diện với vị thần tà ác này? Đây chính là điểm khác biệt lớn so với nguyên tác. Lẽ ra lúc này, Đường Tam sẽ xuất hiện không phải với tư cách cứu tinh mà là người thử thách tàn khốc, hành hạ Hoắc Vũ Hạo không thương tiếc để rèn dỗ hắn. Nhưng các nhà làm phim đã chọn một hướng đi khác, ý đồ thực sự của họ là gì? Hình ảnh tiếp theo khiến người xem không khỏi xót xa. Gương mặt Hoắc Vũ Hạo thê thảm, đôi mắt ngập tràn tử khí, có vẻ như sau khi bị La Sát Thần dạy dỗ một trận tơi tả, hắn đã phải vận dụng đến năng lực cuối cùng, sức mạnh của vong linh thánh pháp thần Y Lai Khắc Tư. Thật trùng hợp, năng lực tịnh hóa từ tử thần này lại là khắc tinh của những linh hồn tà ác mà Bỉ Bỉ Đông tạo ra. Nhưng liệu một hậu bối như Hoắc Vũ Hạo có đủ sức chống lại một vị thần như La Sát Thần? Để hắn chiến thắng lúc này chẳng phải là buff quá đà sao? Chính vì thế, tình trạng của Vũ Hạo trở nên nguy kịch và rất có thể sẽ đăng xuất bất cứ lúc nào. Đúng lúc ấy, khi cuộc chiến giữa Vương Đông Nhi và Vương Thu Nhi đang ở hồi gay cấn nhất, cả hai không ngừng tung ra những đòn chí mạng, thì họ bàng hoàng chứng kiến cảnh tượng bi thảm của người thương, trái tim cả hai cùng thắt lại vì lo lắng. Và rồi, ái thần đã thay đổi quy tắc cuộc chơi. Ban đầu, vốn là ai chiến thắng sẽ được ở bên Hoắc Vũ Hạo, nhưng giờ lại đổi thành một trong hai phải hy sinh để cứu hắn. Trước tình thế ngàn cân treo sợi tóc, cuộc chiến giữa hai cô gái lập tức dừng lại. Trong khi Vương Thu Nhi còn đang bối rối, do dự và nghi ngờ ý đồ của ái thần, thì Vương Đông Nhi đã đưa ra lựa chọn đau đớn. Nàng tự tay kết liễu sinh mệnh của mình, tinh huyết của nàng tuôn chảy, nhuộm đỏ cả một vùng tuyệt địa băng giá. Phải chăng sự hy sinh này đã khiến ái thần giữ lời hứa và thỉnh cầu sự can thiệp của Đường Tam? Quay trở lại với tập 98 khi mà Đường Tam đến gặp Hoắc Vũ Hạo, sau đó còn vỗ vai để động viên và khích lệ hắn trong bộ dạng hết sức ôn nhu, thì khả năng cao là lần này Đường Tam cũng đồng ý ra tay cứu mạng Hoắc Vũ Hạo. Và đúng như suy đoán ban đầu, Tu La Thần Đường Tam đã xuất hiện, trên tay là Tu La Ma kiếm ngập tràn huyết sắc, ánh mắt lạnh lùng quét qua chiến trường. Khi nhìn thấy đóa hoa màu tím quen thuộc đến ám ảnh kia, Đường Tam gầm lên một tiếng đầy phẫn nộ: "Là ngươi!" Rõ ràng, trong trận chiến song thần năm xưa, Đường Tam đã tự tay kết liễu sinh mạng Bỉ Bỉ Đông. Vậy tại sao bây giờ La Sát Thần lại có thể hiện diện ở đây, gây khó dễ cho chàng rể tương lai của hắn? Dù là lý do gì, Đường Tam cũng không thể để tà ác lộng hành. Tu La Ma kiếm một lần nữa vung lên, ánh sáng huyết sắc phá tan đóa hoa tử thần kia. Như vậy, với sự thay đổi đầy bất ngờ này, diễn biến của bộ phim đã trở nên hấp dẫn và khó đoán hơn bao giờ hết, đúng không các bạn? Sự cải biên này dường như còn có mục đích minh oan cho Đường Tam. Nếu giữ nguyên kịch bản gốc, việc Đường Tam hành hạ Hoắc Vũ Hạo có thể khiến nhiều người xem, đặc biệt là các anti-fan, gắn cho cái mác Ngụy Quân Tử. Việc để Bỉ Bỉ Đông trở thành kẻ phản diện trực tiếp trong thử thách này vừa tạo kịch tính, vừa giữ gìn hình tượng cho Tu La Thần. Một sự thay đổi theo hướng tích cực và hoàn toàn hợp lý phải không nào? Đến đây thì cũng hết tập 99 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Theo các bạn, còn tình huống nào có thể xảy ra nữa không? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Đừng quên ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ những diễn biến hấp dẫn tiếp theo các bạn nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại!